Xin chào tất cả mọi người, chào mừng mọi người đến với kênh YouTube của mình Crochet by Trang My. Và trong cái video ngày hôm nay thì mình sẽ hướng dẫn các bạn cách móc một cái bông hoa cúc cánh kép như thế này nhá. Không giống họa mi cánh kép đâu ạ. Với sản phẩm này thì các bạn có thể sử dụng để làm trang trí trên váy áo băng đô, váy áo băng đô này, hay là trang trí mũ, hoặc là các bạn có thể gắn thêm, nẹp thêm kẽm và gắn thêm cái chân kẽm để tạo thành một cái bông hoa để bó ấy ạ. Nguyên liệu mình sử dụng ở đây đó là len baby gian, kim móc là kim 2.0mm ạ. Mình cần sử dụng in kéo và kim khâu nữa. Màu sắc thì mình làm như thế này, hai màu này cho nhụy và cánh hoa màu xanh. Các bạn có thể thay đổi tùy ý nhé. Đầu tiên thì các bạn sẽ tạo một cái vòng tròn ma thuật giúp mình. Mình sẽ móc một mũi bính, sau đó là 5 mũi đơn vào vòng tròn này nhé. 1 2 3 4 5. Các bạn kéo cái sợi dây này để nó làm siết lại cái vòng tròn, rồi nối một trượt với cái mũi đơn đầu tiên ấy. Các bạn nhìn sẽ mũi bính nó sẽ ở bên rìa đây này, mũi đơn đầu tiên. Cái chân tiếp theo đấy thì mình sẽ móc một trượt ạ. Hàng thứ nhất sẽ như thế này. Hàng thứ hai thì các bạn sẽ móc một bính này, sau đó thì cứ mỗi một mũi đơn thì các bạn móc 2 mũi đơn vào một chân. Thế ạ. Một này, vẫn chân móc đó nhá, mình móc thêm một mũi đơn nữa. Sang bên này cũng tương tự như vậy, móc 2 mũi vào một chân. Lặp lại cho đến hết hàng ạ. Các bạn đếm mũi nhá, mình sẽ có 10 mũi. Tránh là bởi vì mình móc cái mũi trượt ở cuối nó sẽ hay bị giãn ra xa như thế này, làm cho mình nhầm tưởng nó là một chân nữa. Thì đến như thế này đã là hết hàng rồi, thì các bạn sẽ nối một trượt luôn là xong cái hàng thứ hai này. Và mình cũng sẽ dừng cái chỉ nhị hoa ở đây, đưa cái này ra đằng sau nhá, và giấu chỉ đi nhá. Cái hàng tạo thành cái nhụy thì các bạn sẽ móc thành 2 tầng vào trên cái hàng 2 này. Một tầng mình móc ở dưới chân sau, một tầng mình móc chân trước. Thì ở đây mình sẽ móc chân sau trước. Các bạn sẽ móc vào chân sau này, để mình lấy mũi nhé. Móc 2 mũi bính, một mũi kép vào tại cái chân này, 2 mũi bính. Các bạn móc một trượt sang chân sau, sang chân tiếp theo, chân sau của chân tiếp theo. Sau đó cũng 2 mũi bính, một mũi kép, 2 mũi bính, một trượt sang chân tiếp theo. Cứ như vậy các bạn sẽ lặp lại tương ứng với 10 mũi đơn thì mình sẽ có 10 cái cánh nhỏ như thế này. Đến cuối hàng, sau khi xong 2 cái mũi bính này nhá, thì các bạn sẽ bẻ ngược cái này ra đằng sau này để mình trượt lên cái chân trước, để mình móc cái hàng chân trước thì các bạn cứ gập ra đằng sau thôi. Sau đó là 2 mũi bính. Ở đây thì mình không móc mũi kép mà các bạn sẽ móc mũi nửa kép để nó sẽ ngắn hơn một chút so với cái tầng phía thứ hai phía sau. Nhưng mà mình vẫn móc là 2 bính, rồi trượt sang chân trước tiếp theo nhá. Các bạn nhìn sang đây là chân thì sang chân trước tiếp đấy ạ. Hai bính, rồi cũng mũi nửa kép, 2 bính,
sang chân tiếp theo. Thì cứ như vậy các bạn sẽ móc cho đến hết hàng nhá. Mình sẽ có 2 cái tầng lên như thế này. Sau 2 mũi bính cuối cùng thì mình sẽ móc một mũi trượt và cái chân cũng vào cái chân tiếp theo, và đồng thời nó là cái chân đầu tiên nhé. Móc một mũi trượt để kết thúc cái hàng này. Mình sẽ đưa nó ra phía sau tại cái vị trí đó. Sau đó thì mình giấu cái chỉ thừa này đi nhá. Sau khi xong cái phần nhị hoa như thế này thì mình sẽ móc đến cái phần cánh hoa nhá. Phần cánh hoa thì đầu tiên các bạn sẽ tạo vòng tròn ma thuật. Và mình sẽ móc là 1 mũi bính và 8 mũi đơn cho cái hàng đầu tiên. Một bính đây ạ. Sau đó sẽ là 8 mũi đơn nhé. 1 2 3. Sau đó thì khi đủ 8 mũi đơn thì các bạn cũng sẽ kéo dây và móc một chuột để kết thúc hàng này. Nó tương tự như cái nhị ở giữa đấy. Hàng thứ hai thì mình sẽ móc là 1 mũi bính và 16 mũi đơn thì sẽ là 1 bính. Sau đó thì cứ tại 1 mũi đơn mình sẽ móc 2 mũi đơn vào chân móc đó, bắt đầu từ chân đầu tiên. 1 này, vẫn tại chân đó nhé. 2 1 2. Cứ như vậy các bạn sẽ móc 2 mũi đơn vào một chân móc cho đến hết hàng. Cái phần cánh hoa này thì mình cũng sẽ móc thành 2 tầng cánh. Một cái là mình móc vào chân sau và một tầng mình móc vào chân trước. Mình sẽ móc vào chân trước và mỗi tầng sẽ có 8 cánh nhá. Mình sẽ hướng dẫn một cánh, các bạn sẽ lặp lại tương tự với 7 cánh còn lại. Thì đối với tầng trên này, sau khi xong mũi đơn cuối cùng, các bạn sẽ móc một trượt vào chân trước luôn ạ. Một trượt vào chân trước, và sau đó thì các bạn sẽ quan sát cái cánh hoa nhé. 1 2 3. Mình sẽ móc là 11 mũi bính á. Thì mình sẽ có là 11 mũi bính. Các bạn sẽ móc vào phía sau của cái mũi bính nhé, cái dây sau á. Thì đầu tiên các bạn sẽ là bỏ qua giúp mình 3 mũi bính. 1 2 3. Mình sẽ móc vào chân thứ tư là chân này, 1 mũi kép đôi. Mình sẽ xoay ra để móc vào cái chân, cái dây ở phía đằng sau này. Móc 1 mũi kép đôi. Sau đó sẽ là 4 mũi kép 3. Quấn 3 vòng trên kim. 1 2 3 4. 4 mũi nhá. 1 rồi này. 2 3 4. 1 mũi kép 3 này, 1 mũi kép đôi, 4 mũi kép 3. Sau đó sẽ là 1 mũi kép đôi, quấn 2 vòng. 1 2 3. 1 mũi kép đơn ạ. Kép đơn thì mình quấn 1 vòng thôi. 1 mũi nửa kép vào cái chân cuối cùng đây. Sau đó thì mình sẽ cách ra 1 mũi móc. Các bạn sẽ cách ra một chân này nhá. Thì các bạn cách mũi móc và mình sẽ cách chân trước thì nó sẽ hơi khó nhìn một chút. Thì đây sẽ là chân tiếp theo, mình sẽ móc trượt sang chân thứ 3.
Nhìn dây nhá, các bạn nhìn dây này là dây mình vừa móc trượt này, cách một móc chân trước, một trượt, và cứ như thế các bạn sẽ móc với 8 cái cánh hoa còn lại ạ. Đến cuối hàng này mình sẽ móc một trượt ở cái chân đầu tiên ấy. Đấy. Sau đó nhé, các bạn có thể nhìn thấy cái cánh hoa của mình nó đang rất là cong queo và không có hình dáng á, thì mình sẽ móc một hàng trượt vòng quanh những cái cánh hoa như thế này. Các bạn sẽ cứ móc một trượt và một chân móc nhé, xung quanh ạ. Bạn sẽ móc vòng quanh cánh hoa như thế này. Cho đến cái chỗ 3 mũi bính này thì mình cũng móc tương tự nhé. Các bạn cũng sẽ móc mũi trượt, các bạn nhìn nhá, giúp mình nó hơi khó nhìn một chút. Thì đây là cái dây đằng sau này, đây là cái mũi bên trên này. Các bạn sẽ móc đây, để nó vẫn có cái hình này bên trên. Sau đó mình móc mũi trượt. Cái mũi này mình lúc đầu mình móc nó hơi chặt tay nên là nó hơi khó nhìn cho các bạn. Các bạn có thể nhìn sang cái mũi tiếp theo, và cái mũi này. Hơi khó nhìn đúng không ạ? Nó giống như khi mà mình móc cái hàng đầu tiên ấy thì nhưng mà mình móc về hướng ngược lại thôi. Đây là cái dây ở phía mặt lưng của chuỗi bính, còn đây là cái mặt bên trên của nó, thì mình sẽ giữ để cho cái mặt chữ V này nó vẫn còn ở phía bên ngoài. Thì 3 cái mũi bính này nó sẽ hơi khó móc. Cái này đây còn một chút nhìn rõ hơn thì mình lấy dây này trước này, xong đó mình sang bên này mình lấy dây này. Hoặc là các bạn quay mặt lưng, các bạn lấy cái dây lưng để nó sẽ dễ móc hơn. Còn sang bên này thì dễ rồi, mình cứ móc vào chân móc thôi, cũng trượt. Các bạn cứ móc theo cái chân móc chữ V để bên trên này, để nó sẽ đều cái cánh hoa của mình như thế này. Sau đó chuyển cánh cũng thế. Cứ tương tự như vậy thì các bạn sẽ móc hết 8 cái cánh hoa nhé. Sau khi mà mình móc xong đường viền quanh 8 cái cánh hoa rồi nhá, cái mũi móc của mình ở đây thì các bạn sẽ lấy cái mũi móc này ra đằng sau ạ. Để mình móc tiếp cho hàng sau. Các bạn móc một mũi bính để mình di chuyển. Thì hàng thứ hai nhé, các bạn sẽ móc chân sau và các bạn móc vào chính giữa của cánh hoa này để nó có sự so le cánh hoa ấy. Thì mình sẽ móc một trượt vào cái chân này ạ, nó là giữa của cánh hoa này. Sau đó thì hàng này các bạn sẽ móc là 12 mũi bính trong một cánh hoa. Cái tầng hoa trên này thì mình móc 11 mũi bính. Thì các bạn móc là một kép đôi, 4 kép, một kép đôi, sau đó là 4 kép 3. Thì bây giờ ở cái mặt phía sau tầng thứ hai các bạn móc
12 mũi bính, nó tăng hơn một mũi thì các bạn sẽ tăng giúp mình là một mũi kép 3 nhé. Và mình sẽ móc vào 5 mũi kép 3. 2 3, mình cũng cách ra 3 mũi, móc vào chân thứ tư, mũi kép đôi. Sau đó thì các bạn sẽ móc vào 5 mũi kép 3. Hai mũi. Ba mũi. Bốn mũi. Năm mũi. Năm mũi ạ. Sau đó thì mình sẽ móc mũi kép đôi tương tự như tầng hoa bên trên, kép đôi này. Sau đó là kép đơn. Sau đó là nửa kép. Rồi các bạn cũng sẽ cách ra một chân, cách một, móc một trượt vào chân tiếp theo. Và mình móc tương tự với 7 cánh hoa còn lại. Cái tầng hoa thứ hai của mình nó sẽ so le như thế này nhá. Đến cuối cùng thì mình cũng sẽ móc một trượt này. Và sau đó thì các bạn cũng sẽ móc một cái đường viền mũi trượt vòng quanh cái cánh hoa, giống cái tầng hoa bên trên nhá, để mình tạo dáng cho cái cánh hoa. Cuối cùng thì sẽ là gắn cái bông nhụy này vào giữa. Thì các bạn có thể dùng cách khâu hoặc là dùng keo dán, keo nến ấy, đều được ạ. Đây là sau khi mà mình hoàn thiện cái bông hoa này, móc đường viền mũi trượt xung quanh những cái cánh hoa ở tầng phía sau và dán cái phần nhụy vào bên trong, vào chính giữa nhé. Chúc các bạn thành công nhé. Và đừng quên like, share và subscribe kênh YouTube của mình Crochet by Trang My nếu các bạn thích những cái video của mình. Cảm ơn các bạn rất là nhiều ạ.